Những tin đồn lan truyền mạnh mẽ nhất xung quanh Phùng Thiệu Phong không phải về việc hàn gắn, mà là về việc họ bị chụp ảnh cùng nhau chăm sóc con và trở về nhà cùng nhau. Thậm chí một cái bắt tay đơn giản tại buổi họp phụ huynh cũng bị thổi phồng và trở thành tin tức lớn. Mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bị phơi bày, không phải người yêu mà là đồng đội. Liên minh mạnh mẽ của họ gây sốc cho cư dân mạng. Ly hôn không phải là sự đổ vỡ, mà là một khởi đầu mới. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã chứng minh trong hơn 3 năm rằng nói lời tạm biệt không có nghĩa là thất bại, và việc cùng nhau nuôi dạy con có thể có một kết thúc tốt đẹp. Họ đã loại bỏ lớp vỏ lãng mạn, chỉ còn lại sự hợp tác và đồng hành để con cái họ thấy rằng người yêu cũ không nhất thiết phải là kẻ thù, mà là đối tác. Ly hôn có nghĩa là đổ vỡ hoàn toàn. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không nhìn nhận vấn đề theo cách đó. Họ đã viết lại kịch bản thành phiên bản đồng nghiệp cũ. Giống như việc phân cảnh trong một vở kịch, giống như sự phân công lao động trong cuộc sống thực, họ không còn tranh cãi về việc ai là nhân vật chính nữa, bởi vì khách hàng thực sự là đứa trẻ. Nhóm báo cáo hàng ngày giống như những biên bản cuộc họp nhỏ. Chúng ăn bao nhiêu thìa cơm sáng, có hắt hơi trong giờ thể dục không, muốn nghe chuyện nào trước khi ngủ. Trong khi Triệu Lệ Dĩnh đang quay cảnh đêm ở Hành Điền, Phong Thiếu Phong đang dạy kèm con ở Thượng Hải, điện thoại của anh rung lên, và cả hai cùng nói một lúc, tối nay không uống sữa đá, anh sẽ giải thích những lỗi sai. Đứa trẻ chưa thể nói dối, nhưng cha mẹ đã học được cách phối hợp nhịp nhàng dù ở cách xa nhau. Sự hiểu ngầm này tinh tế hơn bất kỳ kịch bản nào. Vì chỗ ộc khan hiếm, Phong Thiếu Phong chỉ đơn giản biến địa điểm quay phim thành một ngày hội mở cửa. Khi trưởng đến thăm phim trường, đứa trẻ được trải nghiệm cưỡi ngựa và vượt qua vòng phỏng vấn ngay lập tức. Triệu Lệ Dĩnh không dựa vào các mối quan hệ, mà dựa vào chuyến bay. Lúc 2 giờ sáng sau khi đóng máy quay, cô vội vã đến sân bay mua một giỏ xiao long bao, bánh bao nhân thịt, và lúc 7 giờ sáng đứng ở cổng trường để con mình cảm nhận hơi ấm của mẹ. Trong khi con cái của những người nổi tiếng khác đi xe sang trọng, con của cô lại di chuyển bằng chuyến bay đêm của mẹ cộng xe đưa đón của bố. Giản dị nhưng đầy chân thành, sự phân công lao động của họ chuyên nghiệp hơn cả đoàn làm phim. Phùng Thiệu Phong nhận ít việc hơn và dành nhiều thời gian chơi Lego. Triệu Lệ Dĩnh chọn những kịch bản quan trọng để nuôi sống gia đình. Một người làm quản lý sản xuất, người kia làm giám đốc điều hành, với cùng một mục tiêu đảm bảo cuộc sống của con cái được suôn sẻ. Những chiếc cúp lấp lánh trong nhà họ, những chuyến bay thay đổi múi giờ, và tình cảm gia đình không chỉ dừng lại ở những bức ảnh mà còn qua vô số cuộc gọi video. Họ cũng có một bức tường lửa cho tài chính của mình. Các công ty trước hôn nhân của họ được tách biệt, và ngày ly hôn của họ giống như chấm dứt công việc, không tranh cãi về con dấu công ty, không có sự bộc phát cảm xúc. Khi tin tức được đưa ra, cả hai đều im lặng. Các tay săn ảnh chỉ chụp được lưng họ, khuôn mặt con họ mãi mãi bị mờ nhạt. Họ dọn dẹp hiện trường bằng sự im lặng, bảo vệ con mình bằng sự kiềm chế, tránh sự chú ý của truyền thông là hình thức bảo vệ kiên định nhất của họ. Vở kịch về những màn thể hiện tình cảm gượng ép từ bên ngoài, chỉ để rồi bị chính cặp đôi phá vỡ một cách tàn nhẫn, đã lặp đi lặp lại trong những năm gần đây. Công chúng dường như vẫn tin rằng các cặp đôi ly hôn hoặc là xé nát nhau vì tranh giành tài sản, hoặc là luôn sẵn sàng hòa giải, nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã chứng minh bằng hành động của mình rằng có một lựa chọn thứ ba cho các mối quan hệ trưởng thành, không phải là một cặp đôi, mà là những người bạn đời có trách nhiệm nhất trong việc nuôi dạy con cái. Quay trở lại nửa cuối năm 2025, cư dân mạng bắt gặp cặp đôi tại một bệnh viện tư nhân cao cấp ở quận Triều Dương. Con trai họ đột nhiên bị sốt cao. Triệu Lệ Dĩnh đang bận quay phim và không thể rời đi, vì vậy Phùng Thiệu Phong lập tức đưa con đến bệnh viện. Trong suốt gần 4 tiếng đồng hồ khám bệnh và truyền dịch, Phùng Thiệu Phong liên tục gọi video cho Triệu Lệ Dĩnh để cô có thể theo dõi tình trạng của con. Khi việc truyền dịch sắp kết thúc, Triệu Lệ Dĩnh vội vã đến bệnh viện. Hai người trao đổi vài lời nhỏ nhẹ ở hành lang, chia sẻ danh sách dị ứng và y lệnh. Triệu Lệ Dĩnh ở lại, trong khi Phùng Thiệu Phong quay người đi đón các thành viên mới trong đoàn làm phim. Toàn bộ quá trình diễn ra suôn sẻ và hiệu quả, không có bất kỳ sự vướng mắc tình cảm không cần thiết nào, giống như hai giám đốc cấp cao đang cùng nhau xử lý một dự án. Thực tế, kể từ khi chính thức tuyên bố ly hôn vào năm 2021, cả hai đã thiết lập một cơ chế hợp tác nuôi dạy con cái cực kỳ hiệu quả và chuyên nghiệp. Theo những người trong ngành, họ có một nhóm WeChat gồm 6 người, bao gồm Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, các trợ lý của họ, một người giữ trẻ và giáo viên chủ nhiệm của con trai họ. Trong nhóm này, mọi thứ từ chế độ ăn uống hàng ngày và hồ sơ dị ứng của con đến lịch trình của mọi hoạt động giữa cha mẹ và con cái đều được đồng bộ hóa rõ ràng bằng tin nhắn. Vào tháng 10 năm 2025, công ty quản lý của Triệu Lệ Dĩnh đã đưa ra một tuyên bố nghiêm khắc của luật sư để đáp trả những tin đồn dai dẳng từ một số phương tiện truyền thông tự phát về việc họ tái hợp và có con thứ hai, trong đó có cả lịch trình chi tiết tỉ mỉ này làm bằng chứng. Thế giới bên ngoài luôn háo hức phóng đại mọi khoảnh khắc họ được nhìn thấy cùng nhau. Cuối tháng 12 năm 2025,
Hai hãng truyền thông gần như cùng lúc chụp được hình ảnh họ cùng con ra vào cùng một nơi, các bài báo sử dụng những từ ngữ ám chỉ như cùng nhau ra vào và nghi ngờ sống chung. Những người quen thuộc với lịch trình của họ đều biết rằng đây chỉ là một sự thỏa hiệp được hai người trợ lý quyết định sau khi phối hợp trong một nhóm chat cân nhắc đến điều kiện đường xá mùa đông và lịch trình của các con. Nhà của Triệu Lệ Dĩnh ở xa trường hơn và cô ấy có một buổi chụp ảnh tạp chí vào sáng sớm hôm sau. Để tránh làm phiền các con, họ tạm thời được sắp xếp nghỉ ngơi tại nhà của Phùng Thiệu Phong. Trong vài ngày đó, sự điều chỉnh linh hoạt dựa trên sự thuận tiện thực tế này đã được các tạp chí lá cải biến thành bằng chứng không thể chối cãi về sự hòa giải. Điều thú vị hơn nữa là sự say mê của công chúng đối với câu chuyện này. Bất cứ khi nào cả hai xuất hiện tại các buổi họp phụ huynh của con cái, ngay cả khi họ không tương tác gì và sau đó đi về hai hướng khác nhau, thì đều được kèm theo nhạc nền tình cảm và lan truyền mạnh mẽ trên mạng. Sau vụ lùm xùm họp phụ huynh giáo viên đầu năm 2026, một diễn đàn nổi tiếng đã tổ chức cuộc thăm dò ý kiến cư dân mạng về lý do tại sao họ lại nhiệt tình ủng hộ cặp đôi cũ này đến vậy. Câu trả lời được bình chọn nhiều nhất thẳng thắn cho rằng, vì ngành giải trí quá hỗn loạn và mọi người muốn xem những điều đẹp đẽ, nhưng suy nghĩ viển vông này rõ ràng đã bỏ qua nhu cầu thực tế của các bên liên quan. Năm 2025, Phùng Thiệu Phong liên tục bị chụp ảnh đi du lịch Nhật Bản và châu Âu với bạn gái mới, cả hai ra vào khách sạn một cách thân mật và tự nhiên. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh, trong một cuộc phỏng vấn cùng thời điểm, đã thẳng thắn tuyên bố rằng cô hiện đang tận hưởng sự tự do của cuộc sống độc thân và không có năng lượng để vun đắp một mối quan hệ tình cảm phức tạp. Hai sự kiện này xảy ra đồng thời đã trực tiếp dập tắt mọi hy vọng về sự hòa giải. Họ không chỉ không quay lại với nhau mà còn có những bước đi hoàn toàn khác nhau trong cuộc sống riêng tư của mình. Tuy nhiên, khi nói đến vấn đề con cái, họ vẫn có thể nhanh chóng thiết lập ranh giới của mình. Ý thức rõ ràng về ranh giới này cũng được phản ánh trong con đường sự nghiệp của họ. Vào tháng 5 năm 2025, bộ phim truyền hình Đô thị, Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn của Triệu Lệ Dĩnh ra mắt đạt tỷ lệ người xem vượt quá 2 và thu hút hơn 1,5 tỷ lượt xem trực tuyến. Trong 6 tháng tiếp theo, cô không nhận bất kỳ vai diễn dài tập nào trong phim điện ảnh hay truyền hình, từ chối ít nhất 3 lời mời đóng phim cổ trang hạng S+. Vào tháng 9 năm 2025, khi bạn cô, Hiếu Na, tổ chức concert ở Bắc Kinh, Triệu Lệ Dĩnh đã không xuất hiện như thường lệ, chỉ gửi một giỏ hoa khổng lồ thay mặt cho công ty quản lý của mình. Việc chủ động giảm tốc độ này đã làm dấy lên nhiều đồn đoán trong ngành. Cho đến tháng 11 năm 2025, một tài khoản marketing tiết lộ rằng Triệu Lệ Dĩnh đã nghỉ việc gần 1 năm, tập trung vào sức khỏe thể chất và tinh thần cũng như dành thời gian cho gia đình. Những bức ảnh đường phố sau đó đã xác nhận điều này. Trong ảnh, Triệu Lệ Dĩnh mặc áo nỉ rộng, không trang điểm và đeo khẩu trang, ngồi cả buổi chiều trong một quán cà phê nhỏ. Cô ấy không còn là người nghiện công việc, làm việc 7 đêm liên tục trên phim trường để giữ chân một vai diễn, cũng không cần phải ép mình tham gia các chương trình tạp kỹ và gala để duy trì sự nổi tiếng. Một kỳ nghỉ dài hơn 1 năm như vậy gần như không thể tưởng tượng được trong ngành giải trí, cạnh tranh khốc liệt, vậy mà cô ấy đã tự nhiên nhấn nút tạm dừng. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong đã quay 2 bộ phim và một web series vào năm 2025 với lịch làm việc kín mít đến cuối năm 2026. Hai người có nhịp độ sự nghiệp hoàn toàn khác nhau nhưng điều này không ảnh hưởng đến việc cùng nhau chăm sóc con cái. Vào tháng 2 năm 2026, tiệc sinh nhật của con họ được tổ chức tại một câu lạc bộ tư nhân nhỏ. Theo những người có mặt, Triệu Lệ Dĩnh đã lo liệu toàn bộ việc lên kế hoạch và chuẩn bị tiệc, quyết định mọi thứ từ màu sắc bóng bay đến hương vị bánh, trong khi Phùng Thiệu Phong chịu trách nhiệm điều phối tiếp đón và an ninh ngày hôm đó. Giữa chừng bữa tiệc, Triệu Lệ Dĩnh nhận được một cuộc gọi công việc khẩn cấp và đi đến phòng chờ bên cạnh. Vì vậy Phong Thiếu Phong đương nhiên ngồi vào chỗ quen thuộc của mình và cùng đứa trẻ thổi nến. Những cảnh tượng và dữ liệu cụ thể này tạo nên một mạng lưới quan hệ vô cùng tinh tế nhưng bền chặt. Họ không tái hôn, cũng không hoàn toàn cắt đứt quan hệ, không có sự oán giận lẫn nhau, cũng không có tình cảm vương vấn. Tuyên bố của luật sư vào tháng 10 năm 2025, ngoài việc cảnh báo các tài khoản lan truyền tin đồn, còn bao gồm hơn chục ảnh chụp màn hình các hóa đơn và hồ sơ thăm nom được tách riêng rõ ràng của họ. Những tài liệu điện tử lạnh lùng này đã xây dựng nên một nền tảng tin tưởng bền vững hơn cả tình yêu. Vì vậy, ly hôn không phải là sự chia lìa, mà là một khởi đầu mới. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã tham gia một khóa học trưởng thành ngoài đời thực, học cách vun đắp tình yêu và đảm bảo trách nhiệm không biến mất cùng với mối quan hệ. Người yêu cũ không nhất thiết phải là kẻ thù, họ có thể là đối tác. Vở kịch cuộc đời không có kịch bản kết thúc, họ đã gỡ bỏ bộ lọc của tình yêu, để lại phía sau sự hợp tác và đồng hành. Hai nhân vật chính đã chứng minh trong hơn 3 năm rằng không có kết thúc hoàn hảo, chỉ có hạnh phúc được vun đắp không ngừng. Ai nói ly hôn là thảm họa, đây cũng có thể là một mô hình hợp tác trưởng thành khác giúp trẻ em thấy rằng nói lời tạm biệt không có nghĩa là thất bại, và rằng giáo dục hỗn hợp cũng có thể có một kết thúc tuyệt vời.